honey, how are you? Welcome back to my channel. Xin chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh vlog của Minh Tú. Ở thời điểm hiện tại thì Minh Tú biết rằng là cái tình hình dịch nó diễn ra rất là phức tạp và đâu đó nó sẽ ảnh hưởng rất là nhiều đến cuộc sống, kinh tế, sức khỏe và tinh thần của các bạn rất là nhiều. Cho nên là Minh Tú quyết định làm cái tập vlog này để có thể lắng nghe các bạn. Ít nhất là Minh Tú có thể chia sẻ được một phần những cái câu chuyện của các bạn cũng như là giúp cho tinh thần của các bạn được tốt hơn. Đó là lý do tại sao mà lần trước Minh Tú có làm một cái Q&A ở trên Instagram để các bạn có thể đặt cho Minh Tú những câu hỏi, chia sẻ những câu chuyện của các bạn để Minh Tú có thể lắng nghe. Và rất là nhiều những câu hỏi và những cái câu chuyện nó khá là khiến cho Minh Tú xúc động đến việc là Minh Tú cảm thấy là mình không biết giúp người ta bằng cách nào nữa. Thật sự thì nếu mà Minh Tú đặt Minh Tú trong trường hợp của các bạn thì chắc là Minh Tú cũng sẽ rất là rối ren. Nhưng mà hy vọng rằng là cái vlog này khi mà các bạn coi ít nhiều gì cũng sẽ giúp các bạn giải tỏa được những cái vấn đề mà mình đang gặp phải và mang được cho mình những cái tinh thần nó tích cực hơn, giúp các bạn thoải mái hơn nha. Đây mọi người rất là nhiều câu hỏi, Minh Tú phải chụp lại để trả lời đó. Bây giờ mình sẽ đi từ từ ha. Chị ơi, giữ sức khỏe và tiết kiệm nha, em luôn theo dõi chị. Cảm ơn em rất là nhiều, em cũng cố gắng giữ gìn sức khỏe ha. Còn xài tiết kiệm thì mùa này chị thú thật bản thân chị không có xài tiết kiệm. Tại vì ở nhà thì toàn lướt Shopee với Tiki, chị mua sách, chị mua đồ làm bánh, chị mua đồ làm trà sữa, chị mua cái này mua cái kia. I'm so nghèo hết này. Có một bạn nhắn là không được đi học buồn hết sức chị Tú ơi. Chị cũng hiểu, chị rất là hiểu và chị cũng hay nói chuyện với bạn bè chị rằng là sao mà thấy tội cho mấy bạn học sinh trong cái mùa dịch này, bởi vì không được đi học nè, phải học online nè. Thì cái việc học online á, nó sẽ hạn chế được cái việc mình đi đến trường. Nhưng mà chị nghĩ có một số bạn cũng sẽ bởi vì học online sẽ bị lười, không thật sự tập trung. Cho nên ở đây á, nhân đây chị cũng muốn gửi gắm đến các bạn là cố gắng cho bản thân của mình, cố gắng tập trung khi mà mình theo lịch trình học online. Đến chị giờ 30 tuổi chị vẫn học, bây giờ chuyển qua cũng học online rồi mọi người. Tăng lên nhiều kilo rồi chị. Nói thiệt nhá, 10 người mà chị gọi hỏi điện thoại là ai cũng than mập hết. Chị không có mập, chị nói thiệt, chị bị tụt ký. Chị tụt từ lúc mà trước tình hình dịch phức tạp là chị 61 kg mà bây giờ chị còn có 58 kg rồi. Bởi vì lo lắng cho ba mẹ nè, cho gia đình nè, tại vì ba mẹ chị cũng lớn tuổi rồi, cũng có bệnh nền này nọ nên chị rất là lo. Mà không có ở chung nữa, chị không biết là họ sống như thế nào, có bảo quản tốt không, chị rất là lo. Nhưng mà cũng rất là may là hôm bữa gia đình chị mới test Covid dạng test của chính quyền ở phương diện rộng á, thì kết quả âm tính nên là chị cũng rất là mừng. Em xem mấy công thức làm bánh trên Instagram nhưng nhận ra là không thể ra ngoài mua nguyên liệu. Ui, bây giờ đâu cần ra ngoài mua nguyên liệu đâu em. Chị thấy là chị order trên Shopee hoặc Tiki á, thì người ta vẫn giao những cái nguyên liệu làm bánh hoặc là pha cà phê như là bột nở, bột men, bột mì á. Nên là em có thể đặt ở trên mạng hoặc là vô Cupmart, những cái app mà đi siêu thị, Cupmart, đi chợ nhanh này nọ em đặt. Thì tầm, nó không giao liền nhưng mà khoảng 2-3 ngày thì vẫn giao cho em và em vẫn làm bánh kịp mà. Tại vì mình giãn cách 2 tuần nữa lận. Có một bạn là Chu tỉnh em cũng bắt đầu bùng dịch lên, vô cùng căng thẳng luôn, lâu quá chị ơi em phải làm sao đây? Làm sao nhỉ? Việc đầu tiên chị nghĩ là em nên bình tĩnh, em nên tuân thủ những cái điều khoản cũng như là những cái bước mà Bộ Y tế cũng như chính phủ đã đưa ra. Cố gắng vận động cơ thể mỗi ngày để tăng sức đề kháng cho tổ chức. Mỗi ngày thì mình nên uống vitamin C, bổ sung các vitamin khác vào, ăn uống đầy đủ rau, trái cây, ngủ ngon và tuyệt đối đừng có đọc quá nhiều những thông tin tiêu cực. Mình phải bình tĩnh thì mình mới giải quyết được cái vấn đề ha, không có gì lo lắng hết. Em ở phường 19 nè, gần chung cư chị ơi, phong tỏa rất là nhiều luôn. Thì cái quận của tụi mình đang ở, nhất là cái phường 19, 21 đó, cái phường 19 là Quán Quân đó em, còn phường 21 là Á Quân đó, là hai cái phường mà có rất là nhiều ca F0, cho nên là việc phong tỏa rất là nhiều. Và thật ra thì giai đoạn này cũng không ai đi ra đường đâu, mọi người đều ở nhà và đọc tin tức rồi chăm sóc sức khỏe cho bản thân của mình. Nhưng mà chị nghĩ là mọi người cũng đọc tin, những cái tin mà nó có tính xác thật thôi, đừng có đọc tin mà truyền tay nhau gì quá. Mà thay vào đó thì chúng ta nên dành thời gian để làm những cái việc có ích cho bản thân của chúng ta. Dịch này lâu quá ạ. Ba mẹ em ở một nơi với em của em, thiệt sự buồn và nhớ gia đình lắm. Chị hiểu cảm giác này. Giống như là dù là sống chung một thành phố nhưng mà ba mẹ chị thì ở chung với anh ba của chị ở một nơi, chị thì ở một nơi, anh hai chị ở một nơi, rồi anh chị em họ chị ở một nơi. Dù là chung một thành phố nhưng hiện tại nó cảm giác nó rất là xa. Chị suy nghĩ rất là nhiều, chị cũng rất là lo. Chết rồi, không biết gia đình mình có
theo đúng tiêu chuẩn 5K không, có giãn cách không, hay là vẫn đi chợ. Tại vì ở khu của chị thì ba mẹ chị là sống ở cái khu gần chợ cho nên hay đi chợ, nhưng mà bây giờ chợ đóng cửa thì cũng bớt đi rồi, không phải bớt mà nghỉ đi luôn. Cái việc đó cũng khiến cho chị nhẹ nhõm. Ngoài ra thì chị cũng nhớ gia đình chị nè, hàng ngày chị cố gắng gọi về năn nỉ, nói giải thích cho gia đình hiểu là bây giờ chị nó rất là căng thẳng, nếu như mà có chuyện gì là con không có về được, con sẽ rất là buồn, con không ngủ được này nọ. Chị biết nói lời yêu nhiều hơn đó em. Nền kinh tế của gia đình em bị động, cộng thêm tình hình thế giới như thế này khiến em nản quá chị ơi. Cái câu này chị nghĩ là không phải mình em bị đâu, sẽ rất là nhiều người đang trong cái hoàn cảnh hiện tại. Chị may mắn hơn là tại vì chị cũng trước đây chị cũng có dành dụm, cho nên hiện tại thì cuộc sống của chị nó cũng ổn định. Nhưng chị hiểu sẽ rất là nhiều hoàn cảnh nó đang rơi vào tình trạng nó rất là khó khăn. Chị nghĩ là chúng ta cũng sẽ rút ra được một cái bài học là sau này nếu như chúng ta có đi làm kiếm được tiền thì chúng ta cũng nên sống tiết kiệm một chút. Rồi ghê chưa? Ghê chưa? Có một cái quỹ tiết kiệm cho bản thân của mình để những cái lúc như thế này nè, những cái thời khắc mà nó khó khăn như thế này nè, thì chúng ta có thể sử dụng để mà trang trải cuộc sống hiện tại. Thôi em đừng buồn nữa, ít nhất là em đừng buồn một phút ha. Chị sẽ đồng cảm chung với em bằng cách là đây là miếng chanh, chị sẽ ngậm miếng chanh này 30 giây để đồng cảm chung với em. Đó, được chưa? Một khi đã chơi với nhau là chơi tới cùng. Mong là em sẽ vui được 30 giây em nhé. Rồi chị mở luôn nè, chị không có xạo đâu, chị mở đồng hồ bấm vô. Rồi bỏ vô. Ngậm lại. Kéo. Em nói buồn 30 phút rồi em. Nói buồn 30 giây rồi mình. Em vui chưa em, vui chưa? Wow. Trời ơi, nó chua chảy xuống mắt luôn á mọi người. Ôi trời ơi. Ây da, câu này hay nè. Nhỉ dịch thì nên đọc sách gì hay chị nhỉ? Rất là nhiều loại sách em. Chị thấy là ở thời điểm hiện tại này thì đang đọc cái gì nè, lịch sử loài người nè. Chị đọc về những sách về cuộc sống nè, hạnh phúc nè, về tương lai nè, về con người nè, về tâm lý học nè, về ăn chế độ dinh dưỡng nè. Chị qua cái thời đọc sách tình yêu rồi. Thiệt, chị giờ gần 30 chị quan tâm về niềm hạnh phúc của chị lắm. Mỗi ngày chị sẽ mở mắt dậy là chị hỏi Minh Tú, hôm nay mày có hạnh phúc không? Ủa lộn, mỗi ngày mở mắt dậy mà Minh Tú, hôm nay mày phải sống thật sự là hạnh phúc. Đó, xong tối trước khi chị đi ngủ chị sẽ vuốt mái tóc chị qua một bên và chị sẽ nói Minh Tú, mày có hạnh phúc không? Con bé này nó hỏi cái câu này cái tôi muốn tát cái mặt tôi tỉnh liền. Làm gì để kiếm tiền trong mùa dịch hả chị? Làm thinh đó bà. Nói chung á, mùa này đâu có làm gì kiếm tiền được. Bớt xài tiền lại là cách kiếm tiền đó. Bớt xài tiền lại là mình cắt giảm. Bớt có mua linh tinh lại, bớt có lên mạng thấy người ta mua cái áo thun đẹp cái bắt chước mua theo. Nghe mấy bà giảm giá, mùa dịch mình giảm 99.000, thường thường 200.000 lận, các bạn mua đi. Trời ơi, dịch mua áo làm gì? Để dành đi, thấy người ta quảng cáo nó ha, mình mua hết tiền, có tiền để dành. Mùa này á, ta nói chấn động từ chiều đến giờ mấy con bé nó gửi một câu hỏi quá dễ thương. Tuy có hơi chán vì ở trong nhà 24/7 nhưng nó khiến em tự lập và siêng năng hơn khi ở một mình. Yes honey, yes please do it. Trời ơi, chị nói cho em nghe nha, chị cũng có những nỗi buồn bộ, tại chị không nói thôi. Chị nói là buồn rất trước mắt. Đúng là nó rất là hạnh phúc hơn năm ngoái là chị ở nhà của chị. Nhưng có những cái nó cũng lấn cấn lắm. Nè em nhìn đôi bàn tay của chị đi, nó chóc hết trơn da à. Biết sao không em? Tại vì giãn cách xã hội thì chị Thanh không có tới nhà phụ chị làm giúp chị được, cho nên là một mình chị làm hết. Chị hút bụi, chị lau nhà, chị giặt đồ, chị phơi đồ, chị cắm chó, chị làm hết tất cả luôn á. Mà chị không nghĩ là chị làm được luôn á. Nhất là giặt ga giường á. Trời ơi, muốn chấn động sang chấn tâm lý ngổn ngang cuộc đời luôn. Nhưng mà vui lên, cố gắng lên. Tự nhiên ở vậy cái em biết là trời, sắp làm mẹ làm vợ được rồi trời. Ê, còn cái biết gì không? Tự nấu ăn, chấn động luôn. Mới phát hiện ra mình nấu ăn cũng ngon. Em đang ở khu cách ly, em rất sợ bị lây chéo. Chị cũng ở trong khu phong tỏa này em. Trong tòa nhà của chị là có mấy ca dương tính rồi. Rồi ở cái phường của chị là đứng Á quân luôn, là rất là nhiều ca nhiễm, tất cả xung quanh đều phong tỏa hết rồi. Cho nên em đừng có sợ. Cái việc mà em sợ thì nó đúng, nhưng mà thay vì mình sợ thì mình nên cố gắng bảo vệ sức khỏe của bản thân của mình.
tuân thủ nghiêm ngặt những cái mà điều khoản 5K, hoặc là mình đang ở trong cái khu dịch đó thì mình nên hạn chế tiếp xúc. Nói chung là mình ở trong nhà thôi, mình đừng có đi ra ngoài, mình đừng có nói chuyện với ai chòm xóm với bà con gì hết á. Như chị ở nhà mỗi ngày chị đi đổ rác thì cũng phải ngồi, nhưng mà ở ra chị nhìn ở ngoài ban công, ở ngoài cái sảnh thêm hành lang á, coi có ai ngoài đó không. Không có chị mới ra đổ rác. Mà chị bịch, chị làm thấy ghê lắm. Nói chung là chị cố gắng ở trong nhà 24/7 luôn á. Bé này nó nói câu tức á: em chờ để bảo vệ khóa luận, sau bao tháng giãn cách thì em đã quên em viết gì trong đó luôn. Trời đất, con bé này ăn liền miếng chanh tự nhiên bà giật bắn người, bà biết là bà viết gì trong đó là bà. Ê, xí cái với hoàng hôn nha, thôi đẹp quá tụi bay ơi. Thiệt, nắng vàng ươm, thấy không? Nắng vàng ươm không? Hãy kiếm những điều xung quanh chúng ta để chúng ta vui. Nắng có gì đâu vui, nhưng mà tự nhiên tôi nhìn thấy tôi thấy vui. Covid làm em kinh tế sa sút, tình cảm xa nhau. Vế 1 là đúng nha. Covid làm kinh tế sa sút, kinh tế của ai cũng sa sút với em, không phải mình em, ai cũng bị. Chị cũng đâu có đi làm đâu, chị cũng xài tiền để dành, cũng hao hụt chứ đâu có làm cho tiền đâu. Nói thiệt luôn á, tháng này là ế sình, nhưng mà chị còn có nhân viên này nọ của chị nữa, nên là chị cũng phải, chị không muốn cắt giảm lương nhân viên, tại vì chị nghĩ là mọi người cũng phải đi, cũng lo cuộc sống của em. Mà chị thì chị không phải là đang khó khăn lắm, cho nên là chị vẫn giữ chi trả tiền nhân viên cho chị để mà họ đảm bảo được cuộc sống của họ. Nhưng đây thì nhân viên ơi, chị mãi là người chị tốt đúng không? Mày nói không, tao khóc cái chén vô nè. Wow, I'm so proud of you luôn á. Mẹ em là nhân viên y tế đang ở bệnh viện để chiến đấu. Em vừa hãnh diện vừa lo quá dạ. Đầu tiên ha, về bản thân của chúng ta thì tất nhiên là chúng ta sẽ lo rồi, bởi vì đó là người thân của mình mà, mình cũng sợ là người thân của mình bị nhiễm hay là người thân mình bị bất trắc gì đó. Thì cái việc mà em lo chị rất là đồng cảm, chị thật sự rất là hiểu luôn. Còn cái việc mà em hãnh diện là một điều rất là xứng đáng, bởi vì thật sự mà một người mà đang những y bác sĩ rồi những quân dân mà đang ở tuyến đầu chống dịch là một trong những người rất là bảo vệ chúng ta, thật sự phải cảm ơn họ. Cái việc của chúng ta đơn giản chỉ có ở nhà thôi, còn họ thì phải đi đến bệnh viện, đi đến những nơi mà có rất là nhiều ca nhiễm, những nơi như khu cách ly, bệnh viện dã chiến, bệnh viện xung quanh đều là những ca F0, và cái tỷ lệ mà họ dễ mắc sẽ rất là nhiều, bớt than vãn lại. Nên nhìn ở cái phương diện cảm thông hơn, yêu thương hơn và thấu hiểu hơn. Bên đây thì chị cũng muốn cảm ơn đến mẹ của em, cảm ơn em, và hy vọng rằng là mẹ của em và gia đình của em sẽ bình an và mạnh khỏe nha. Không mập đâu, cũng có một miếng mà hồi nó ngon. Ủa đâu có ai thấy tôi uống gì đâu, không calo, không mập, không có gì phải lo hết. Covid-19 đã làm em đã lười, giờ còn lười hơn. My là My đáng bị đánh. Trời đất, hay đủ thủ á. Tự nhiên cái việc lười hay không là do mình, không? Mình ví dụ Covid ở nhà thì thôi giờ mình đứng dậy mình tập thể dục, còn không mình phụ ba mẹ mình giặt đồ, nấu cơm, dọn dẹp đó, đọc sách, học hành cái gì đó. Bởi vì đừng đổ thừa Covid mà bị lười. Tô luôn là tào lao đó. Hương hỏng nghe không? Ăn một lát chanh cho chị, ngậm vô, quay clip gửi lại cho chị 30 giây. Em nhớ biển quá chị Tú ơi. Ừ, chị cũng nhớ biển. Mà mình nhớ biển đúng không? Em nhớ biển đúng không? Chị chỉ cho em một cách để mà thể hiện cái sự nhớ biển của mình á, thì chúng ta nên uống nước mắm. Chúng ta nên ăn muối, tại vì nước mắm với muối là làm từ biển đó em. Muối là lấy ở dưới biển lên, còn nước mắm là lấy cá dưới biển rồi ngâm lại, rồi để lâu ủ gì đó là nước mắm đó. Em nên uống một ly nước mắm thì tưởng nhớ về biển nha. Cảm thấy tự hào về tình người trong mùa dịch chị ạ. Chắc đây là điều tích cực của Việt Nam. Chị nghĩ là tình người thì có ở tất cả mọi nơi á em, tại vì có nhiều nơi thì tại em không thấy thôi, chứ bản tính con người luôn luôn có sự yêu thương ở bên trong. Chị cảm thấy là vậy. Cho dù xã hội có thay đổi hoặc tất cả mọi thứ có thay đổi thì bản tính của con người từ ngàn đời xa xưa đều có cái bản tính yêu thương bên trong. Với lại ở châu Á của chúng mình á, châu Á của chúng ta và Việt Nam nói chung á, thì tình cảm con người giữa người với người nó mạnh hơn rất là nhiều, và cái tình yêu thương nó được thể hiện rõ hơn rất là nhiều. Thì thật sự khi mà nhìn thấy những cái thiện nguyện hay là những cái cộng đồng giúp đỡ nhau thì mình cảm thấy là mình rất là hạnh phúc khi mình đang được sống trong một cái đất nước mà con người với con người đối xử với nhau rất là yêu thương, bảo vệ nhau, san sẻ cho nhau. Đó là một điều mà mình phải cảm thấy là may mắn ha. Em nhớ bồ quá, em muốn gặp bồ quá chị ơi, thiếu nó em sống không nổi. Nhớ bồ, muốn gặp bồ 3 triệu. Nhẹ là 3 triệu đó, nặng là 2 đứa đi vô khu cách ly.
Còn nặng nữa là hai đứa gặp nhau trong Thuận Kiều Plaza đó. Ở đó mà nhớ nó sống không nổi. Trời đất, tức à. Uống miếng nước cho đỡ tức. Không mập, không mập. Không mập, không mập. Không mập đâu. Đợi khung cảnh ra giường nha mọi người, cho nó thay đổi, cho nó đỡ chán chút xíu ha. Rồi chúng ta tiếp câu hỏi tiếp theo. Chất quất nè. Chị phạt em nha bé, phạt em ăn 1 kg cà chua cho cuộc đời nó chua liền. Ghét qua tình hình Covid nhưng mà em thề với cả họ là hôm qua em mơ chị với anh Bao cưới nhau. Liên quan cái chủ đề ta nói về Covid, tự nhiên cái chị với anh Bao cưới nhau. Cái giấc mơ đó nó không có thành hiện thực đâu. Nói trước với hôm qua hên xui. Một cô bé fan rất là dễ thương. Em đang đi chống dịch, chị cùng Nết Na bảnh tỏn ở nhà giữ gìn sức khỏe, mãi yêu chị thí liễu của em. Nết Na bảnh tỏn ở nhà, nó ở nhà em yên tâm đi, chị sẽ là người bắt tụi nó ở nhà. Em cố lên. Ở Tiền Giang thương lái không mua thanh long nữa, bà con rầu lắm chị ơi, bán hết xanh cũng bán hết thiệt. Ủa sao chị đi siêu thị chị thấy người ta vẫn bán thanh long một tờ. Cái này chị không trả lời được rồi, chị sai. Bởi vì chị không trả lời được cho nên hình phạt của chị đây là gì mọi người biết không? Đây là muối. Hình phạt của chị là sẽ ăn nửa muỗng muối để không trả lời được câu hỏi nha. Fair enough nào, nửa muỗng nè. Nó mặn còn hơn nước. Nó mặn còn hơn những cái lời mà người cũ nói với mình nữa. Mặn lẹ. Lộn muối sao mà mặn dữ á. Oh my god. Một bạn ghi là chị Tú ơi, em vừa bị báo cáo kết quả dương tính, em cảm thấy vừa lo sợ, em không biết sao nữa chị ơi. Em ơi, bình tĩnh nha, phải thật sự là bình tĩnh. Thứ nhất là chị rất là chia buồn cùng với em, chị hiểu được cảm giác sợ của em, nhưng mà em phải thật sự là bình tĩnh. Em phải tuân theo đơn thuốc mà của bác sĩ đang theo dõi tình hình của em đưa cho em chữa trị. Đó, cố gắng giữ tinh thần của mình lạc quan là một. Thứ hai, cố gắng vận động nhiều để mồ hôi của chúng ta đi ra ngoài. Thứ ba, giữ ấm cơ thể. Thứ tư, uống thật là nhiều nước. Phải luôn làm cho môi và cái cổ họng của mình luôn ướt, không có để khô. Uống thật là nhiều nước. Ví dụ hàng ngày uống 2 lít thì những cái lúc này mình phải uống 3 lít nước. Ăn nhiều trái cây, uống vitamin C, cố gắng phơi nắng. Em ơi nhớ nha, cố gắng lên nha em. Chị đọc xong chị cũng sợ quá luôn nè. Chị hy vọng là em sẽ bình an, em sẽ cố gắng khỏe mạnh lại ha. Thôi đừng có sợ, everything will be okay. Có một bạn giấu tên ghi là dịch hoài không đi làm được, rồi không có tiền để trả tiền nhà trọ. Chị nghĩ nha, bản thân chị nghĩ nếu mà em thật sự khó khăn vậy á, cách đầu tiên em thử liên hệ với chủ nhà trọ, em trình bày. Nhiều khi cô ấy hoặc chú ấy sẽ thông cảm và hiểu và sẽ ít nhất là cắt bớt giảm cho em, giảm được phần nào hay phần đó. Mà gặp những người mà người ta rộng lượng là người ta không lấy tiền mình, tại vì cô chú sẽ hiểu được, chị tin chắc luôn. Còn nếu mà thật sự người ta cũng đang khó khăn, thật ra có những người họ không giúp được, đừng có nói họ ích kỷ, tại vì mình cũng phải hiểu cho họ là có những người ta mua nhà bởi vì người ta mượn ngân hàng, cho nên họ không thể giảm tiền nhà của em nhiều, bởi vì nếu mà giảm tiền nhà của em thì họ không có tiền đóng tiền ngân hàng, cho nên chúng ta khoan trách họ đó, hiểu không? Chúng ta cũng phải đứng ở phương diện chúng ta, nghĩ với chúng ta, nhưng chúng ta cũng phải nghĩ đứng ở phương diện của họ và nghĩ cho họ, hiểu không? Cho nên là mình thử liên hệ xin chủ nhà coi có giảm cho mình được hay không. Chị nghĩ là ai cũng sẽ hiểu và giảm. Ví dụ như chị nè, chị đi thuê nhà, chị thuê chứ chị không phải là chủ nhà được giảm, chị cũng xin giảm đó, người ta cũng cho mà. Người ta nói chị đáng yêu, xinh đẹp, duyên dáng. Đó, rất là nhiều câu hỏi gửi về cho Minh Tú, nhưng Minh Tú chỉ chọn ra một số câu hỏi đặc trưng. Thì qua những cái chia sẻ của mọi người thì Minh Tú đâu đó cũng hiểu được mỗi người trong chúng ta sẽ có những cái hoàn cảnh khác nhau và đang đối mặt với những cái vấn đề nó khác nhau. Sẽ bị ảnh hưởng đến công việc nè, cuộc sống nè, sức khỏe nè, tinh thần của chúng ta. Minh Tú thì rất là hiểu cái điều đó. Đó là lý do mà tại sao Minh Tú ngày hôm nay muốn làm cái vlog này. Và chốt lại thì Minh Tú nghĩ rằng là tình hình dịch khi nào ổn định hơn, khi nào tốt hơn, cái người mà có thể trả lời cái câu đó là Minh Tú và tất cả chúng ta. Bởi vì chỉ có ổn định hơn khi mà ca nhiễm nó không tăng nữa, nó được kiểm soát ổn định hơn. Và để nó được kiểm soát thì chúng ta là một trong những nhân tố, những cá nhân quyết định tình hình nó sẽ khả quan tốt hơn hay không. Chúng ta quá nhỏ bé, chúng ta không thể nào làm những cái việc to lớn, không thể giúp đỡ ai hết. Thì cái việc mà có thể giúp tốt nhất có nghĩa là chúng ta nên ở nhà, tuân thủ theo những cái gì mà chính phủ như Bộ Y tế đưa ra nha các bạn nha. Minh Tú tin chắc rằng trong tương lai mọi thứ sẽ được tốt đẹp hơn. Bởi vì Minh Tú luôn luôn tin là sau cơn mưa trời lại sáng. Bây giờ bye bye và hẹn gặp lại.